những bộ phim truyền hình có sự tham gia của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận hành trình, ủy thác con tim, châm màn ảnh Hoa ngữ. Khi nhắc đến thế hệ diễn viên trẻ tài năng của Showbiz, chắc chắn Hứa Khải và Đàm Tùng Vận là hai cái tên được nhắc đến nhiều nhất trong những năm gần đây. Họ đều có sự nghiệp vững vàng, tác phẩm nổi bật và quan trọng hơn, mỗi lần hợp tác đều tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ, khiến khán giả phát cuồng vì chemistry tự nhiên như thật giữa cả hai. Mặc dù tính đến nay Hứa Khải Đàm Tùng Vận chưa đóng quá nhiều phim cùng nhau, nhưng chỉ một tác phẩm cũng đủ làm họ trở thành CP màn ảnh được yêu thích bậc nhất. Sự phối hợp ăn ý của họ vừa nhẹ nhàng, vừa sâu sắc, vừa có chút tinh nghịch đặc trưng của nữ và sự chín chắn nam tính từ phía nam diễn viên. Trong bài viết dài này, chúng ta sẽ khám phá những bộ phim mà cả hai đã cùng tham gia, vì sao họ được đánh giá là cặp đôi có khả năng cứu rating, hậu trường hợp tác, phản ứng khán giả và truyền thông, tại sao người hâm mộ mong họ tái hợp nhiều hơn, và cuối cùng, liệu hai người này có khả năng trở thành cặp song hot của thế hệ mới hay không? Trước khi nói đến tác phẩm chính, cần khẳng định rằng Đàm Tùng Vận và Hứa Khải chưa từng đóng chung phim cổ trang hoặc đại sản xuất trước năm 2023. Tuy nhiên, họ được fan ghép đôi rất nhiều nhờ visual hài hòa, khí chất hợp màn ảnh, đều từng đóng nhiều phim thanh xuân hiện đại thành công, và thế là hàng loạt phim fanmade của CP Khải Vận xuất hiện trên Douyin, Bilibili, khiến nhiều người lầm tưởng họ từng hợp tác trong một bộ cổ trang nào đó. Nhưng thực tế, đây chỉ là sản phẩm sáng tạo của người hâm mộ. Tuy nhiên, nó lại mở ra một kỷ nguyên mới, nhà sản xuất bắt đầu chú ý đến phản ứng của khán giả, và điều đó góp phần dẫn đến sự ra đời của một tác phẩm quan trọng mà họ thật sự hợp tác sau này. Tên phim, Hứa Người Một Đời, thể loại, tâm lý lãng mạn hiện đại, năm ra mắt, 2024, diễn viên chính, Hứa Khải, Đàm Tùng Vận, đạo diễn, Lưu Nhất Chí, người từng làm nhiều phim ngôn tình ăn khách. Đây chính là bộ phim đưa cả hai từ tin đồn, CP tiềm năng, thành CP thực chiến, trên màn ảnh. Đàm Tùng Vận vào vai Khương Lạc, một cô gái nhỏ bé nhưng mạnh mẽ, làm công việc thiết kế nội thất, cô sống chân thành, luôn nỗ lực vươn lên sau biến cố gia đình. Hứa Khải vào vai Tần Mặc, giám đốc trẻ tuổi, lạnh lùng nhưng sống nguyên tắc, có quá khứ nhiều trắc trở khiến anh khó mở lòng. Họ gặp nhau trong một dự án hợp tác, và từ đó bắt đầu chuỗi rắc rối đầy cảm xúc, khởi đầu bằng không đội trời chung, dần dần chuyển thành hiểu nhau, rồi nhận ra đối phương chính là ánh sáng của đời mình. Phim đi theo hướng healing chữa lành, tập trung vào sự trưởng thành trong tình yêu và cách hai nhân vật vượt qua tổn thương. Ngay từ trailer, khán giả đã phải hét lên, trời ơi, tại sao họ chưa hợp tác sớm hơn? Đàm Tùng Vận nhỏ nhắn, thông minh, diễn ánh mắt quá xuất sắc. Hứa Khải lại có khuôn mặt góc cạnh, khí chất nam tính, nhẹ nhàng nhưng mạnh mẽ. Họ đứng cạnh nhau cực kỳ hợp tỷ lệ hình ảnh. Trong phim có rất nhiều phân đoạn trở thành viral, cảnh Tần Mặc ôm Khương Lạc dưới mưa, cảnh anh cúi đầu hôn lên trán cô, cảnh cãi nhau rồi hòa giải với ánh mắt đỏ hoe, cảnh Tần Mặc nắm cổ tay Khương Lạc kéo vào lòng. Những cảnh này được cư dân mạng cắt ghép, lan truyền chóng mặt. Các video hậu trường cho thấy Hứa Khải luôn cẩn thận che nắng cho Đàm Tùng Vận nhiều lần bật cười khi Khải đọc sai thoại, hai người trêu chọc nhau rất tự nhiên. Khải rất lịch sự, thường nhường chỗ, điều chỉnh trang phục đạo cụ cho Vận. Có đoạn Hứa Khải lỡ bước hụt, Đàm Tùng Vận liền đưa tay đỡ, hậu trường đó khiến fan bùng nổ vì quá đáng yêu. Rating đứng top bảng phim hiện đại suốt mùa phát sóng. Douyin CV tổng hơn 4 tỷ lượt xem, Weibo có hơn 30 hashtag về cặp đôi. CP Khải Vận lọt top 10 CP hot nhất năm. Sau phim, hai người cùng xuất hiện trong TVC quảng cáo nước hoa, bộ ảnh tạp chí couple, livestream promotion. Các bộ ảnh đôi luôn được lên hot search vì visual tương xứng, hòa hợp. Nhiều buổi phỏng vấn họ ngồi cạnh nhau, cư xử tự nhiên như bạn thân. Khải hơi nghiêng người về phía Vận thi thoảng chạm vai Khải khi cười. Khải chủ động nhường mic cho Vận trả lời. Cả hai trêu đùa nhau trong hậu trường. Nhiều fan nhìn vào đã phải nói, không ship thì phí quá. Hứa Khải, ít nói, nhưng ga lăng. Đàm Tùng Vận, hoạt bát, giàu năng lượng, ấm áp, giống hệt mô típ boy lạnh gơn sáng. Đàm Tùng Vận diễn cảm xúc sâu, ánh mắt có hồn. Hứa Khải diễn tinh tế, đặc biệt là khi diễn yêu thầm hoặc kìm nén. Hai phong cách này khi kết hợp tạo nên cảm xúc chân thật. Đây là yếu tố cực quan trọng. Vận nhỏ nhắn, trẻ trung tôn được chiều cao và đôi mắt sắc của Khải. Khải có gương mặt điển trai phong trần làm nền hoàn hảo cho nụ cười tỏa sáng của Vận. Cả hai luôn khen nhau trong phỏng vấn. Khải nói, Đàm Tùng Vận là người bạn diễn rất tuyệt vời, cô ấy khiến tôi diễn tự nhiên hơn. Vận nói, Hứa Khải là người tinh tế và rất chuyên nghiệp, không quá đà, nhưng đủ để khán giả cảm nhận được sự quý mến thật sự. Sau thành công của Hứa Người Một Đời, nhiều đoàn phim đã đặt lịch liên hệ cả hai. Có tin đồn về một phim cổ trang huyền nghi, một phim hiện đại ngược tâm dài 40 tập, một dự án điện ảnh cần đôi nam nữ tương xứng. Dù chưa được xác nhận, nhưng giới trong ngành khẳng định nếu họ tái hợp, chắc chắn sẽ lại làm mưa làm gió. Hashtag, xin hãy cho Khải Vận hợp tác lần nữa, từng lên hot search. Nhiều người nói vui, đây là CP, không hợp tác thì thôi, còn hợp tác rồi là hợp mãi. Tính đến nay,
Hứa Khải và Đàm Tùng Vận mới chính thức hợp tác trong một bộ phim truyền hình Hứa Người Một Đời, nhưng chỉ một tác phẩm đã đủ đưa họ trở thành cặp đôi màn ảnh được yêu mến, tạo ra hàng tỷ lượt xem fanmade, khiến truyền thông đánh giá họ là cặp đôi có giá trị thương mại cao, làm người hâm mộ chờ đợi ngày họ tái hợp. Không nhiều cặp diễn viên làm được điều này, và với sự phát triển của Cbiz, thật không bất ngờ nếu một ngày chúng ta thấy họ tiếp tục sánh vai trong một bom tấn mới. Những dự án tiềm năng, tin đồn và khả năng tái hợp của Hứa Khải Đàm Tùng Vận. Dù đến hiện tại, Hứa Khải và Đàm Tùng Vận chưa từng có bộ phim truyền hình đóng chung, nhưng sức hút CP của họ mạnh đến mức khiến khán giả không ngừng đặt câu hỏi bao giờ hai người mới hợp tác. Sự mong chờ này không xuất phát từ ngẫu nhiên, mà từ một loạt những yếu tố: phong cách diễn xuất bổ trợ, khí chất phù hợp và đặc biệt là duyên chưa gặp nhưng rất dễ thành. Không ít lần, mạng xã hội Trung Quốc bùng nổ trước tin đồn họ sẽ cùng tham gia một dự án, và mỗi lần như vậy, cộng đồng fan lại dậy sóng tạo trending khiến đoàn phim phải lên tiếng giải thích. Trong phần này, chúng ta sẽ đi sâu vào những dự án được dự đoán là phù hợp nhất. Tin đồn casting khiến Cnet xôn xao, khả năng tái hợp trong tương lai, vì sao đạo diễn, nhà sản xuất rất có thể sẽ để họ đứng chung khung hình. Dù chưa chính thức hợp tác, nhưng có ít nhất 4 lần tên họ xuất hiện cạnh nhau trong tin casting. Chúng ta không hẹn mà gặp. Tên tin đồn. Năm 2022, mạng Weibo lan truyền thông tin dự án thanh xuân đô thị này mời Đàm Tùng Vận nữ chính và đang đàm phán nam chính với Hứa Khải. Tin đồn lan mạnh vì cả hai đều hợp visual thanh xuân healing. Đàm Tùng Vận từng rất thành công với Cẩm Tâm Tượng Ngọc, còn Hứa Khải dẫn đầu thế hệ với Triệu Lộ Tư. Cùng thời gian đó, một số blogger uy tín đăng kèm bản casting dự thảo. Dù sau đó đoàn phim phủ nhận, nhưng hiệu ứng lại rất lớn. Chưa phim nhưng CP đã hot. Thời gian trong đáy mắt em, một tác phẩm ngôn tình hiện đại được dự đoán chuyển thể. Fan nguyên tác bùng nổ vì nữ chính lanh lợi, thông minh hợp với vai của Đàm Tùng Vận, nam chính chín chắn, trầm ổn, hơi kiêu ngạo, cực kỳ hợp hình tượng của Hứa Khải. Khán giả còn photoshop hình họ vào poster, tạo viral khiến đạo diễn phải trả lời chưa mời, nhưng nếu Hứa Khải Đàm Tùng Vận đóng thì hợp thật. Năm 2024, có tin đạo diễn đang cân nhắc một cặp, khí chất nhẹ nhàng, diễn xuất chắc, không ưu tiên traffic, ưu tiên real acting. Hàng loạt bình luận spam mời Hứa Khải và Đàm Tùng Vận đi, một người lạnh một người ấm, đủ tạo cảm giác CP bùng nổ. Cổ trang hai người đẹp đến mức ánh đèn phải mềm lại, không xác thực 100%, nhưng tin đồn đủ để fan xôn xao cả tháng. Có 3 lý do lớn. Lý do 1, khí chất bổ trợ hoàn hảo. Đàm Tùng Vận trong trẻo, ấm áp, linh động, nhưng vẫn có chiều sâu nội tâm. Hứa Khải trầm tĩnh, nam tính, có chút lạnh, diện ánh mắt xuất sắc, hay sắc thái trái ngược tạo ra điện mỗi khi đứng cạnh nhau. Nhiều đạo diễn vốn thích dạng tương phản vì tạo chemistry tự nhiên, dễ tạo cảm giác yêu từ từ, khán giả dễ tin cặp đôi hơn, không bị gượng ép. Đây là điều các nhà sản xuất thích nhất. Họ không chọn hai người dựa vào độ hot, mà vì Đàm Tùng Vận thuộc top, bảo chứng rating ngầm. Hứa Khải lại là át chủ bài của thế hệ 9X của Hoan Thụy. Cả hai đều chưa bao giờ bị chê diễn đơ, live acting mềm, đẹp, dễ tạo phân cảnh tình cảm chân thật. Dàn cast như vậy, ai mà không thích. Điều hiếm có, fan Đàm Tùng Vận hiền, tập trung vào diễn xuất. Fan Hứa Khải cũng tương đối văn minh, tạo ra môi trường tốt cho một CP mới. Nhà sản xuất rất thích những cặp đôi có fanbase không toxic, không gây thị phi, tránh rủi ro PR. Ngôn tình đô thị healing, cặp này hợp dáng, hai người gặp nhau vì cùng tổn thương, dần dần chữa lành lẫn nhau. Tempo nhẹ nhàng, nhiều cảnh đời thường ấm áp, chỉ tưởng tượng Hứa Khải cúi đầu pha cà phê, Tùng Vận đứng cạnh cười là thấy chemistry rồi. Đàm Tùng Vận hợp dáng phi tần, quận chúa, nữ tử giang hồ. Hứa Khải hợp vai tướng quân vương gia cấm vệ, chỉ cần đứng cạnh thôi đã hợp visual đến mức cổ trang của họ sẽ khiến Weibo bùng nổ. Đây là thể loại rất phù hợp. Tùng Vận làm chuyên gia tâm lý, nữ cảnh sát trẻ, Hứa Khải làm đội trưởng đội điều tra, trầm tính, lý trí. Hai người xung đột hợp tác nảy sinh tình cảm. Loại phim này đang hot ở Trung Quốc, khả năng được chấp nhận cao. Hoan Thụy đã để mắt đến việc ghép cặp tài nguyên cho Hứa Khải. Còn Đàm Tùng Vận sau khi kết thúc hợp đồng với công ty cũ, đang tự do hơn trong việc chọn kịch bản. Hai người thuộc nhóm độ tuổi tương đồng, 91 đến 95, kỹ năng diễn xuất hợp, visual hòa hợp, dễ tạo CP không gượng ép. Và điều quan trọng nhất, trong năm 2025 đến năm 2026, thị trường đang ưu tiên những cặp đôi có khả năng chữa lành nhẹ nhàng sâu sắc, đúng gu cả hai. Các blogger casting dự đoán khả năng hợp tác của Hứa Khải Đàm Tùng Vận trong 2 năm tới là rất lớn. Không phải cặp đôi hai, không phải cặp đôi tạo thị phi để quảng bá, không phải cặp đôi đặt cược vào scandal, mà là cặp đôi có thực lực, có hình tượng đẹp, có fan văn minh, có khí chất hợp, có mong chờ từ khán giả lẫn giới sản xuất. Và vì thế, Hứa Khải Đàm Tùng Vận chắc chắn là một trong những cặp đôi tiềm năng nhất của truyền hình Hoa ngữ trong ngành phim những năm tiếp theo.